Các bạn nhìn xem, địa thế rất là đẹp luôn. Ở khu vực tỉnh Hủa Phăn này là có rất là nhiều chỗ là địa thế rất là thuận tiện cho cái việc phát triển trang trại như thế này. Chỗ bờ ngăn đây là chủ nhà thuê cái loại máy xúc 200 ấy, làm đúng có 15 tiếng đồng hồ là xong một cái đập và được một cái ao rất là to. Các bạn thân mến, hôm nay chúng ta lại trở lại với tỉnh Hủa Phăn của Lào để xem tất cả các video và tìm hiểu nghiên cứu về công việc kiếm tiền và giá cả thị trường của các tỉnh trên lãnh thổ của Lào. Các bạn hãy đăng ký kênh và chia sẻ cho người thân cùng xem. Bây giờ mời các bạn xem video. Cái khu vực ruộng đây ấy, là rộng đến hơn 300 hecta. Họ chỉ cấy có một vụ lúa thôi. Còn để không như vậy ấy, Hủa Phăn thì có diện tích là 16.500 km². Diện tích thì rộng bằng tỉnh Nghệ An của Việt Nam, nhưng dân số có 300.000 người. Còn về Nghệ An ấy, thì dân số của họ này có 3.600.000 người. Nên đất đai ở tỉnh Hủa Phăn này là rất là rộng rãi. Và đây là thị xã Sầm Nưa của tỉnh Hủa Phăn. Tỉnh Hủa Phăn là giáp với 3 tỉnh của Việt Nam, đó là tỉnh Sơn La, Thanh Hóa và Nghệ An. Với chiều dài đường biên giới là 213 km. Nên nền kinh tế của tỉnh này là cũng rất là phát triển. Thị xã Sầm Nưa có dân số là 46.000 người. Nhưng thị xã Sầm Nưa này là rất ít người nước ngoài đến đây du lịch. Còn về các ngành nghề thì ở đây cũng rất là phát triển. Các dịch vụ sửa chữa, người Việt sang đây thuê quán làm cũng rất là nhiều. Nhà để cho thuê cũng còn rất là nhiều. Giá dịch vụ của nhà nghỉ ở đây là 120.000 một ngày một đêm. Trong đó là tiện nghi là cũng đầy đủ hết. Thịt trâu và thịt bò ở bên Sầm Nưa này thì bây giờ là giá cũng 140.000 một kg. Còn thịt lợn là 80.000. Đây là cái giấy này cũng có 1, 2, 3 nhà họ cho thuê đấy. Họ đầy biển, nhưng mà với cái điều kiện là họ không cho thuê để làm cái quán ăn đâu. Quán ăn họ sợ cái tầng trên của họ là nó sẽ có mùi. Chỗ đầu thị xã này có một quán bún Huế. Bên này mấy quán cà phê là cũng đông khách lắm. Các mặt hàng bán ở bên này là đa số là nhập ở bên Việt Nam. Vào chiều thứ Bảy Chủ nhật đấy là thanh niên họ cũng tụ tập là ăn uống ở ngoài vỉa hè này. Khí hậu ở bên Sầm Nưa này thì cũng rất là giống ở bên Mộc Châu, mát mẻ, sương mù về mùa đông. Xem video này thế nào cũng có bạn nói là sao thị xã này lại vắng vẻ thế. Nhưng không phải đâu, bây giờ là tôi quay đúng tầm giữa trưa. Giờ đây là giờ họ ăn uống nghỉ ngơi. Chứ vào cái giờ đi làm việc là cũng đông lắm. Ở Sầm Nưa này mở ra một cái quán mà chuyên bán phụ tùng về các máy công trình ấy, với lại sửa chữa, mở rộng ra, mở cơ bản vào là làm ăn là rất là được. Ở cái vùng này là bây giờ người ta đang phát triển về đường xá, rồi làm những cái trang trại hay là máy xúc họ làm nhiều, họ hỏng nhiều từ những cái máy ở bên Việt Nam cũng sang đây làm. Thì khi làm ấy là nó hao mòn hoặc nó hỏng hóc ấy, cũng lại cứ phải từ cái TO này phải chạy đi rất là xa, thậm chí còn phải chạy về Việt Nam mà mua. Khu vực thị xã này là họ xây dựng cũng rất là nhiều. Cho nên về cái nguồn gạch ấy, hiện tại là chỉ có cái nhà máy gạch ở dưới huyện Phiêng Say là cung cấp lên trên này thôi. Bây giờ bạn nào mở một cái lò mà cái công suất nó vừa phải thôi là cũng làm được. Với này về cái ngành xưởng mộc ở đây này, mình sang có thể là mình sản xuất luôn, mua gỗ ở đây và sản xuất luôn và bán luôn ở bên thị trường bên này. Bên Sầm Nưa là đa số người ta đi theo đạo Phật, mà Phật giáo ở bên Sầm Nưa là Phật giáo Lam Tông và Phật giáo Tiểu Thừa. Đây là những cái ngôi mộ của những người đã khuất. Khi người ta đã qua đời là họ sẽ thiêu và lấy tro cốt ấy, sẽ làm những cái ngôi mộ ở bốn xung quanh chùa. Vào những cái ngày lễ và những cái ngày thứ Bảy Chủ nhật ấy, là các tăng ni Phật tử của chùa này là đến chăm sóc chùa và làm những cái lễ như
lễ quy y. Và ở nơi đây là mùa hè là họ cũng tổ chức những cái khóa tu mùa hè cho các học sinh đến đây tu tập. Và bây giờ chúng ta lại trở về vùng nông thôn của tỉnh Hủa Phăn. Người dân ở tỉnh Hủa Phăn là họ phát triển về trồng cây lương thực và mang tính chất là tự sản tự tiêu, với lại chăn nuôi. Họ tiềm năng mạnh nhất đấy là vẫn là chăn nuôi bò. Về nhà cửa bây giờ họ làm mới thì đa số là họ xây. Về cái mùa khô thì cái nghề xây ở bên này là nhiều việc lắm. Bây giờ là cũng dân ở đây nó bắt đầu sắm sửa về những cái bàn ghế, giường tủ. Về xưởng mộc ở bên khu vực này thì lại quá ít, cho nên tôi thấy họ cứ hay đi mua những cái giường gỗ ép hay là những cái tủ gỗ ép ấy, nó cũng không được mấy, cứ gặp nước cái là nó mủn hết ra thôi. Mà gỗ ở bên này thì để sản xuất ra những cái đồ đấy thì lại rất là phong phú. Bản làng ở bên này thì họ ở tập trung nhau, nhà cửa nó ở san sát, và họ cũng không chăn nuôi trâu bò gì ở bản đâu. Và bản làng ở đây là về ban ngày ấy, là rất là vắng vẻ, có nghĩa là nhà nào cũng có một cái trang trại, cũng cách đây khoảng 1-2 km gì đó. Là ban ngày là tất cả là họ tập trung vào đấy, họ làm và họ ăn uống sinh hoạt ở đấy. Chỉ có buổi chiều tối là họ mới về nhà thôi. Cứ buổi tối là ở trang trại là cũng không cần phải ai trông nom ở đấy cả. Người dân ở đây là người ta cũng thật thà lắm, không bị mất trộm cắp gì đâu. Trâu bò lợn gà để thoải mái trong đấy, không có ai bị mất mát gì cả. Ở bên này là tôi cũng chưa thấy có những cái dịch vụ mà họ bán hàng ở trên ô tô tải đấy, là chưa có. Để mà có một cái xe tải tầm 2 tấn, 2 tấn rưỡi, xong là nhập hàng về, xong đến từng bản một bán trực tiếp ở đây những cái hàng thiết yếu thì có lẽ là tốt lắm đấy. Giá thịt bò và thịt trâu ấy, ở khu vực nông thôn của Phăn này thì lại còn rẻ hơn ở trên thị xã cơ. Khu này nó chỉ khoảng độ 110.000 1 kg thịt bò. Bên này tôi lại không thấy họ làm về cái thịt bò khô và thịt trâu khô như ở bên khu vực Tây Bắc của Việt Nam. Bạn nào mà có cái nghề đấy, các bạn sang đây làm xong là làm thành phẩm rồi là mang về Việt Nam tiêu thụ là cũng rất là tốt. Mật ong rừng ở khu này thì rất là nhiều. Hôm trước là tôi mua là 3 kg mà họ lấy là 400.000. Nhưng mật là 100% này, yên tâm là xịn. Các bạn có ý tưởng sang bên Lào này làm việc hoặc là buôn bán ấy, thì nếu sang lần đầu tiên mà chưa biết tiếng thì cũng lên ở những cái vùng thị trấn hoặc là thị xã. Ở những nơi đấy thì đa phần là cán bộ họ được đào tạo học hành ở bên Việt Nam, họ biết tiếng Việt. Và những cái người buôn bán ở bên Việt Nam sang đấy là cũng rất là đông. Thì mình nhiều cái là họ sẽ giúp đỡ cho. Những cái cánh rừng này là hết gỗ to rồi, nên họ sẽ phát cho nó khô và họ đốt và họ sẽ gieo những cái hạt cỏ để họ chăn nuôi bò. Về khí hậu ở bên tỉnh Hủa Phăn thì giống hệt như là ở bên vùng Tây Bắc của Việt Nam. Khu này là các bạn sang bên này là thuê đất, ở bên này là phát triển trang trại, là làm cũng rất là tốt. Và buôn bán ở bên này tôi nhận định là cũng làm rất là được. Và những cái ngành như là sản xuất vật liệu xây dựng, với lại mở ra những cái dịch vụ sửa chữa và mở ra những cái xưởng để làm những cái đồ gỗ để bán cho dân thì rất là tốt. Còn về lĩnh vực về mở những cái dịch vụ ăn uống ở bên tỉnh Hủa Phăn này ấy, thì tôi tin là sẽ là không được, bởi vì là tất cả các thị trấn và thị xã Sầm Nưa
Và những cái vùng lân cận nữa là người ở bên Việt sang là họ mở những quán ăn là cũng nhiều rồi, cho nên mình sang là thành ra là cạnh tranh, là một quán thì đắt hàng nhưng mà đến vài quán là có khi lại thành là ế, bởi dân số nó ít. Và các bạn tìm những cái đầu ra để tiêu thụ những cái sản phẩm của người dân ở bên này, người ta sản xuất ra này, họ chăn nuôi ra ấy, là cũng rất là tốt. Những cái hàng nông sản là qua cửa khẩu thì họ miễn thuế 100%, không bị sao cả. Họ tạo điều kiện cho là mình đi tiêu thụ về những cái hàng nông sản của người dân. Đấy các bạn xem đấy, ban ngày ở bản này là rất là vắng vẻ. Đấy, nhìn mãi mới thấy có một người đi lại thôi. Cái tầm này là người ta đi làm hết rồi. Ở bên này là ai cũng ước mơ là mua được khoảng 1-2 nghìn gạch để xây một cái bể để đựng nước. Đấy các bạn nhìn xem, mỗi nhà thì chỉ đựng 1-2 cái phi để sử dụng kìa. Cho nên là cái nguồn vật liệu xây dựng, nhất là về cái gạch ấy, là đi mua 1-2 nghìn thì mua xa là họ không đi được, là rất là khó khăn. Hôm trước tôi cũng nhìn thấy mấy bạn người Mông, nhà cách đây khoảng 3 km ấy, cũng đào ra một cái nò ở dưới đất này, xong cũng lấy khuôn xong đóng được cái 500 viên gạch ấy, xong nó xếp vào, xong là lấy củi đốt. Nhưng các bạn nên đốt thì nó không cháy, là cũng không thành công. Họ rất là ước mơ là ở đây có một cái khu vực sản xuất gạch ngót. Các bạn mà mở một xưởng mộc ở bên này, làm là những cái nguồn gỗ mua về thì cũng rất là rẻ, nhưng mà khi mà làm xong một thành phẩm rồi ấy, thì mình bán ra rất là được giá. Nhưng các bạn phải nhớ rằng đấy là chỉ sản xuất những cái đồ mà nó bình dân thôi, chứ nếu mà sản xuất những cái đồ cao cấp thì ở bên này cũng lại không bán được. Với lại các bạn mà có những cái ý tưởng để làm trang trại ở bên khu tỉnh Hủa Phăn này đấy, thì các bạn phải ngắm những cái cây gì, con gì các bạn trồng và nuôi ấy, là những cái đầu ra là các bạn phải là chủ động. Chứ tiêu thụ tại tỉnh Hủa Phăn này là tôi khẳng định là không tiêu thụ được. Dân họ rất ít và họ nuôi, họ trồng rất là nhiều, cho nên là không thể tiêu thụ được ở đây. Video này tôi cũng xin tạm dừng tại đây và hẹn gặp lại các bạn ở video quay ở tỉnh tiếp theo. Xin chào tạm biệt.